Xin chào quý anh chị và các bạn. Cảm ơn quý anh chị và các bạn luôn theo dõi tất cả các video của Khanh chia sẻ về ô tô. Hôm nay Khanh làm một cái video so sánh giữa các phiên bản XC60 phân phối tại thị trường Việt Nam. Và Khanh xin phép chia sẻ phân phối tại thị trường Việt Nam hiện tại XC60 có tổng cộng 3 phiên bản. Phiên bản đầu tiên là phiên bản sử dụng động cơ T8 Recharge, có nghĩa là nó sẽ sử dụng động cơ điện. Và động cơ điện của xe này nó đi được lên đến 50 km, tức là trong bán kính khoảng 50 km một hàng ngày sử dụng. Quý anh chị nếu đi loanh quanh khoảng đó chỉ cần sử dụng bằng động cơ điện. Khi hết điện tự động động cơ xăng nó sẽ kích hoạt. Đó là một cái điều rất là hay. Và cái xe động cơ Recharge T8 này nó tiềm cận xe điện nhiều hơn một cái động cơ hybrid, tức là nó sẽ cao hơn cái xe hybrid. Kế đó thì chúng ta sẽ có hai phiên bản B6 sử dụng động cơ B6, nó cũng là một động cơ điện nhưng động cơ điện chỉ dùng để tăng tốc. Rồi, nó sẽ có hai phiên bản cho quý anh chị lựa chọn, hai phong cách khác nhau, một phong cách Inscription và một phong cách R-Design dành cho những anh chị trẻ trung. Còn phong cách Inscription dành cho những anh chị thích về phong cách lịch lãm và phù hợp với người đi làm nhiều hơn. Rồi, tay Khanh đây là hai chiếc chìa khóa của xe. Và thời điểm hiện tại Khanh cũng chia sẻ với nhà mình là chìa khóa nó chỉ có hai chìa như vậy thôi. Nó không còn là chìa dạng da hay là chìa để quý anh chị lặn nữa. Đây là chìa nhựa nha. Còn về quý anh chị muốn thay đổi phong cách thì mình có thể thay đổi bất kỳ lúc nào. Rồi, mình sẽ bọc lại da hoặc là thay ốp nó, vân vân. Và cái chiếc xe đứng kế bên phải Khanh đây là cái chiếc xe T8 Recharge. Thì phiên bản Inscription nó sẽ mang phong cách của T8 Recharge, giống nhau hoàn toàn. Nó chỉ khác nhau một số chi tiết nhỏ. Thì lát nữa quý anh chị sẽ coi những cái đoạn video của Khanh đưa lên để quý anh chị có thể rõ hơn. Khanh xin phép chia sẻ về phần đầu xe. Đầu xe của phiên bản Inscription T8 Recharge giống nhau hoàn toàn, không khác nhau gì hết. Chúng ta sẽ thấy một cái viền chrome ở phần dưới cản đây, phần viền chrome dưới cản. Rồi cái hốc gió, đây cái hốc gió nhỏ bên phải cũng là một cái viền chrome. Trong khi đó cái phiên bản R-Design thì nó sẽ sơn đen bóng. Rồi quý anh chị coi giúp dùm Khanh. Phần phía dưới cùng cái phiên bản T8 Recharge thì nó sẽ không có cái đèn cản. Riêng hai phiên bản Inscription và phiên bản R-Design sẽ có cái đèn cản ở phía ngay cái tay của Khanh đây, ngay vị trí tay. Về phần cụm đèn bố trí hình búa tho là giống nhau hoàn toàn trên cả 3 phiên bản. Về lưới tản nhiệt, phiên bản Inscription và phiên bản T8 Recharge giống nhau hoàn toàn về phong cách lưới tản nhiệt. Riêng phiên bản R-Design có thiết kế nhìn trẻ trung hơn so với phiên bản này. Phiên bản này thì thuộc về phong cách lịch lãm. Phong cách lịch lãm thì nó sẽ đi với phần nội thất là lịch lãm luôn. Lát nữa quý anh chị sẽ cùng theo dõi theo bên trong nha. Với các chiếc chìa khóa của xe T8 Recharge cũng giống như động cơ B6 thế hệ mới bây giờ, quý anh chị có thể đề nổ từ xa thông qua ứng dụng Volvo Car. Thì Khanh đã làm một cái video chia sẻ cho nhà mình về ứng dụng Volvo Car rồi. Quý anh chị có thể coi lại giúp dùm Khanh. Mình có thể mở cửa, lóc cửa từ xa, đề nổ từ xa, kích hoạt máy lạnh vân vân. Rất là nhiều những cái tính năng hay trên ứng dụng Volvo Car đã được ra mắt từ ngày 18 tây tháng 5 vừa rồi. Chúng ta tiến đến bên hông. Về phần mâm, quý anh chị nhìn vào phần mâm sẽ thấy được là phong cách khác nhau ở phiên bản R-Design và Inscription. Và phiên bản T8 Recharge này sẽ có phong cách kiểu mâm giống Inscription. Giống như ban đầu Khanh chia sẻ, Inscription và phiên bản T8 Recharge gần như không có sự khác biệt, nó chỉ khác nhau một tí vài điểm nhỏ. Rồi, còn ở đây thì chúng ta sẽ nhìn rõ về phần mâm. Kiểu mâm là khác nhau, kích thước mâm là giống nhau và đều sử dụng là bộ lớp 235-55R19. Tiến đến phần bên hông thì quý anh chị có thể nhận biết ngay phần má ve. Má ve của mình riêng phiên bản T8 Recharge sẽ có cái phần sạc điện. Đây là vị trí sạc điện để mình có thể sạc tại nhà. Phần sạc điện của T8 Recharge, quý anh chị không nhớ sạc ở nhà thì có thể tự sạc bằng động cơ điện khi quý anh chị phanh. Đó, chiếc xe nó sẽ tự vận hành làm việc đó cho mình không cần phải nhớ. Rồi, đó là những cái hay trên động cơ T8 Recharge.
động cơ điện đi được 50 km hoàn toàn bằng điện, hết điện chuyển qua xăng. Quý anh chị không phải lo lắng, không phải sợ cái chiếc xe điện của mình nó giống như cái smartphone lúc nào cũng cần một cục sạc dự phòng. Rồi chúng ta sẽ tiến đến cái phần gương hậu. Gương hậu của phiên bản R-Design sẽ có màu đen. Phiên bản Envision và phiên bản T8 Recharge sẽ có gương hậu cùng màu thân xe. Và chiếc xe này Khanh đang đứng là do gương hậu là có màu đen, thân xe có màu đen, thành ra quý anh chị nhìn thấy nó là màu đen. Nhưng thực chất nếu là cái chiếc xe màu khác giống như cái phiên bản R-Design Khanh đang để trên màn hình thì quý anh chị sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt. Về công nghệ trên mặt gương hậu thì xe Volvo sẽ có chống chói trên gương hậu bên ngoài, sấy gương, cảnh báo điểm mù, lật mặt gương khi giê, vân vân. Đó là những cái công nghệ rất là hay, rất là an toàn khi chúng ta sử dụng một chiếc xe Volvo. Rồi chúng ta sẽ tiến đến phần cửa xe. Cửa xe sẽ có một số điểm khác biệt. Nếu quý anh chị nhìn bên hông sẽ thấy một cái nẹp chrome. Đó là phiên bản Envision và phiên bản Recharge. Còn phiên bản R-Design thì sẽ không có cái viền chrome này. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh. Nhưng đối với phiên bản Recharge thì phần cửa sau sẽ để chữ Recharge. Phiên bản Envision sẽ không có chữ Recharge này và nó chỉ là một mạch chrome liền khối thôi. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh nha. Rồi còn phần tay nắm cửa thì nó giống nhau hoàn toàn tất cả các phiên bản. Một cái điểm cao hơn một tí ở vị trí đây, ngay viền chân kính. Phiên bản R-Design sẽ có màu đen. Đây, viền kính phiên bản R-Design sẽ có màu đen. Riêng phiên bản Envision và phiên bản T8 Recharge sẽ là viền chrome sáng. Viền chrome đen của phiên bản R-Design nó cũng là chrome nhưng mà nó sẽ sơn đen bóng để cho quý anh chị mang phong cách thể thao hơn. Rồi tiến đến phần ba ga mui. Cũng như thế, ba ga mui của phiên bản R-Design thì nó sẽ có màu đen, sơn đen nha. Còn phiên bản Envision và phiên bản Recharge sẽ là màu sáng để cho quý anh chị mang cái phong cách nó lịch lãm hơn rất là nhiều. Đó là những điểm bên hông, sự khác biệt của 3 phiên bản mà Khanh muốn gửi đến cho quý anh chị để quý anh chị có thể nhận biết ngay chiếc xe mình thuộc phiên bản nào. Rồi mời nhà mình tiến đến phần đuôi xe. Phần đuôi xe gần như 3 phiên bản ở phía từ chữ Volvo trở lên giống nhau hoàn toàn, không có sự khác biệt. Nhưng từ chữ Volvo trở xuống, đối với phiên bản Recharge thì sẽ có một cái logo để chữ T8 AVKD Recharge ngay tay của Khanh. Đây, cái logo này đây. Nhưng các phiên bản khác thì chỉ để là động cơ B6. Động cơ B6 thôi. Đó, quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh nha. AVKD và động cơ B6 không có chữ Recharge. Rồi chúng ta sẽ tiến đến cái phần phía dưới ốp cản. Thì phiên bản R-Design sẽ có mang phong cách thể thao. Nó sẽ không có một cái viền chrome chạy ngang giống như phiên bản Envision và phiên bản Recharge này. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh. Và đối với các xe từ 2022 đổ đi, quý anh chị nhìn vào phần ốp cản sau thì sẽ không để lộ cái phần bô xe ra. Đây là phong cách thiết kế hướng đến những chiếc xe điện. Và đây là xu hướng của các hãng, gần như quý anh chị sẽ không thấy cái việc nhìn vào đuôi xe là lộ hai bên bô sau. Về phần hông bên phải, Khanh muốn gửi đến cho cả nhà mình vị trí đổ xăng. Vị trí đổ xăng thì Khanh muốn nói với nhà mình là cả 3 phiên bản nó giống nhau hoàn toàn, không có sự khác biệt. Và cái phần nắp xăng này nó sẽ lóc theo lóc cửa. Nếu quý anh chị lóc cửa thì nắp xăng sẽ không mở được. Và quý anh chị mở lóc cửa thì phần nắp xăng này sẽ mở được nha. Còn xăng thì quý anh chị sử dụng xăng 92, 95 đều được hết. Còn góc độ của Khanh thì Khanh khuyên nhà mình nên sử dụng xăng 95 để cho chất lượng lái xe nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ Khanh mời nhà mình đi vào phần nội thất để mình xem phần nội thất có gì khác biệt so với phần bên ngoài, những điểm mà quý anh chị mới vừa nhìn thấy. Đầu tiên Khanh muốn giới thiệu cho cả nhà mình phần cốp sau. Cốp sau độ rộng của 3 phiên bản giống nhau hoàn toàn, bố trí phần trên đây giống nhau hoàn toàn. Và cũng có những cái cổng sạc là 12V để cho mình sử dụng những cái lưới hai bên như nhau. Nhưng sự khác nhau sẽ nằm ở phần dưới quý anh chị ạ.
Bây giờ Khanh sẽ mở ra nha. Đây. Đây là phần sau của phiên bản T8 Recharge. Quý anh chị nhìn vào sẽ thấy một bộ pin. Đây, bộ pin này có dung lượng là 95 ampere-giờ, 12V. Rồi. Kế nữa là quý anh chị sẽ thấy là bộ sạc tại nhà. Bộ sạc này quý anh chị có thể sử dụng điện 220V tại nhà, không cần phải điện 3 pha nha, mà cũng không cần phải cắm mát gì đâu. Dạ. Đây, bộ sạc của mình. Đây, quý anh chị có thể cắm sạc tại nhà. Và quý anh chị lưu ý để cắm và mở cái bộ sạc này thì xe của mình phải ở trạng thái là không nổ máy nha. Đây là bộ sạc. Khi mà dỡ cái phần sau lên thì Khanh muốn chia sẻ với nhà mình là đối với phiên bản T8 Recharge sẽ không có bánh xe dự phòng. Đó là một cái mà Khanh muốn gửi đến cho cả nhà để cả nhà mình phải lưu ý khi sử dụng xe. T8 Recharge do sử dụng pin rồi, chính vì vậy phần sau không bố trí được cái vị trí để bánh xe dự phòng. Chính vì vậy nhà sản xuất có gửi đến cho nhà mình một bộ bơm lớp và vá vỏ khẩn cấp ở đây. Đây là cái chai vá vỏ khẩn cấp của mình. Đây. Và một bộ bơm lớp. Nếu mà cây đinh mà đâm vào, dính vào trong vỏ thì Khanh khuyên nhà mình thì sử dụng cái bộ bơm này để mình có thể là đi. Còn nếu mà nó tiếp tục xì thì mình hả đổ keo vào nha. Thì Khanh đã làm một cái video chia sẻ cho cả nhà mình về cái việc sử dụng cái bộ này. Quý anh chị lưu ý mình coi lại video này thì Khanh làm so sánh, Khanh không đi vào chi tiết nữa. Tiến đến hàng ghế sau, phiên bản Inscription, phiên bản R-Design sẽ có mang phong cách khác nhau. Phiên bản T8 Recharge sẽ giống phong cách của phiên bản Inscription. Về màu nội thất, quý anh chị nhìn thấy không ạ? Phiên bản R-Design sẽ mang phong cách màu đen và pha chút xíu phần nỉ để mang tính chất thể thao với những đường chỉ màu trắng sẽ giúp cho quý anh chị cái phong cách nó nhìn thể thao và trẻ trung hơn. Riêng phiên bản Inscription và T8 Recharge sẽ mang phong cách giống như Khanh nói là lịch lãm, hướng đến những anh chị mà mang tính chất điềm tĩnh và cần sự là lịch sự, cũng giống như là cần sự sang trọng để mình có thể đi giao tiếp ở ngoài xã hội. Ở phần ghế, cả hai loại đều có thể sử dụng để cho các bé ngồi phía sau, mình có thể nâng vị trí của bé ngồi lên. Đối với hàng ghế sau của cả 3 phiên bản đều sử dụng hệ thống điều hòa tự động 4 vùng độc lập, nhưng phiên bản T8 Recharge quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh là ngay vị trí này không có cửa gió hàng ghế sau. Nhưng quý anh chị sẽ có cửa gió hàng ghế sau ở ngay trụ B. Đây, quý anh chị coi giúp dùm Khanh nha, cửa gió hàng ghế sau ngay trụ B. Cửa gió hàng ghế sau ngay trụ B nha. Còn cửa gió hàng ghế sau ngay tay tựa trung tâm thì sẽ không có trên cái phiên bản T8 Recharge. Nhưng hai phiên bản kia, Inscription, R-Design đều có giống nhau. Ở phần tay nắm cửa của hàng ghế sau, do nội thất của mình là màu đen và màu da bò, chính vì vậy mình cũng có hai phong cách khác nhau. Phần tay nắm cửa quý anh chị nhìn thấy không ạ? Đây cái phần bọc của Inscription và T8 Recharge giống nhau hoàn toàn. Một màu da bò nâu sô-cô-la, đúng không ạ? Nâu sô-cô-la. Rồi đối với phiên bản R-Design thì sẽ mang phong cách là màu đen và cũng ốp da ở ngay phần tay đây. Quý anh chị nhìn thấy tất cả đều sử dụng hệ thống loa Power Weekend trên xe. Một cái hệ thống loa rất là hay và có thể biến chiếc xe của quý anh chị thành một rạp hát di động. Rồi bây giờ Khanh mời cả nhà mình xem phần tay nắm cửa của ghế trước khác nhau gì. Phần tay nắm cửa của ghế trước cũng mang phong cách Inscription đối với phiên bản T8 Recharge và phiên bản Inscription. Đây quý anh chị nhìn thấy không ạ? Màu nâu sô-cô-la. Và riêng phiên bản R-Design thì nó sẽ mang phong cách là màu đen. Rồi cũng là hệ thống loa Power Weekend. Và quý anh chị cũng có nhớ hai vị trí ghế ở ngay tay của Khanh. Các xe giống nhau, nó chỉ khác nhau về màu sắc thôi. Phần ốp bật bước lên thì phiên bản Recharge nó sẽ để chữ Recharge. Đây, quý anh chị coi giúp dùm Khanh nha, chữ Recharge. Còn phiên bản Inscription R-Design thì nó sẽ để chữ khác. Khanh đang ngồi trong nội thất của phiên bản T8 Recharge thì phiên bản Inscription giống y như vậy, không khác nhau từ bất kỳ một chi tiết nào
ở phần điều khiển màn hình cũng giống như các vị trí ốp gỗ trên táp lô, quý anh chị nhìn thấy không ạ? Riêng đối với phiên bản R-Design sẽ mang phong cách là ốp nhôm và màu là màu đen, còn đây vẫn là phong cách của một sự lịch lãm và sang trọng. Đây, cái phần tay tựa để quý anh chị nhìn thấy không ạ? Tất cả đều ốp gỗ hết, mang phong cách là sang trọng, lịch lãm. Riêng phiên bản R-Design sẽ mang phong cách là phần nhôm, mình sẽ ốp phần nhôm vào thì nó sẽ mang tính chất trẻ trung và thể thao hơn. Một vị trí khác nữa trong nội thất của xe thì Khanh muốn gửi đến cho cả nhà mình, đó là cần số pha lê. Cần số pha lê chỉ có trên phiên bản Inscription và phiên bản T8 Recharge. Riêng phiên bản R-Design sẽ là cần số bọc da. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh về phần cần số nha. Rồi, còn các chi tiết khác từ cần hộp số điện tử nè, rồi nút đề nè, auto hold, phanh tay điện tử giống nhau hoàn toàn tất cả. Về phần cụm màn hình trung tâm thì Khanh có muốn chia sẻ nhỏ với nhà mình một tí về màn hình trung tâm. Đối với màn hình trung tâm của phiên bản T8 Recharge và hai phiên bản còn lại thì khác nhau một tí ở cái vị trí Khanh đang để ngón tay. Đó là cái phần pin. Đây là phần pin của phiên bản T8 Recharge. Thì quý anh chị sẽ nhìn vào đây để mình biết mình có thể sử dụng phần pin để đi được bao nhiêu cây số nữa. Và phần phía dưới là phần động cơ xăng thì nó sẽ quy đổi ra số km tương ứng với lượng xăng còn trong xe. Còn chiếc xe của anh chị khi mà đề lên đối với phiên bản T8 Recharge, mặc nhiên nó sẽ đề bằng động cơ điện. Chính vì vậy khi quý anh chị nhìn thấy cái chữ ready là cái chiếc xe của mình đã sẵn sàng chạy. Và phần trong cái mode điều khiển, phần drive mode thì cái phiên bản T8 Recharge sẽ có cái chữ Pure để quý anh chị có thể sử dụng bằng động cơ điện nha. Mặc nhiên khi khởi hành lên, đề máy lên nó là động cơ điện. Chính vì vậy ngồi trên cái chiếc xe T8 Recharge thì chúng ta gần như không nghe một tiếng động nào của động cơ đi vào hết. Đây, quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh nha. Các cái xe kia thì sẽ cho mình là các chế độ chỉnh, kể cả indie video cũng có luôn. Nhưng cái phiên bản T8 Recharge này thì nó sẽ có thêm phần thuần điện và phần hybrid để mình có thể là sử dụng các cái mode điều chỉnh. Riêng phiên bản T8 Recharge thì nó sẽ có thêm một dòng phía dưới đây nữa. Đây là có 3 chế độ để cho mình có thể là auto, có nghĩa là cái việc mà nạp pin là tự động. Hold tức là mình giữ một cái lượng pin nào đó để mình có thể là trữ pin lại, để trong một số tình huống thì mình muốn sử dụng động cơ gần như hoàn toàn bằng điện không á, thì mình sẽ hold nó lại. Còn khi quý anh chị chuyển qua chế độ charge thì nó sẽ dùng cái động cơ xăng để sạc cho cái bộ pin của mình. Còn góc độ của Khanh khuyên nhà mình nên để auto, khỏi cần phải suy nghĩ gì hết. Đó, không cần phải hold gì hết, pin không cần phải hold làm gì. Nhưng đối với ở nước ngoài, ở những thị trường châu Âu thì có đi vào một số chỗ, một số khu vực thì nó sẽ có những cái tiêu chí về cái phần môi trường cao, thành ra là phải chạy bằng động cơ điện để đảm bảo về cái ý thức cũng giống như văn hóa giao thông của khu vực đó. Đối với phần động cơ thì công suất có sự khác biệt. Động cơ phiên bản T8 Recharge có tổng công suất là 407 mã lực, riêng phiên bản B6 động cơ tổng công suất là 320 mã lực. Thì nó chỉ khác nhau về phần động cơ điện. Đây là cái phần động cơ điện. Quý anh chị nhìn thấy giúp dùm Khanh ngay tay Khanh đây. Đây là phần động cơ điện nha. Động cơ điện này sẽ giúp cho chiếc xe thêm 87 mã lực nữa. Trên đây Khanh đã giới thiệu xong cho nhà mình các chi tiết khác nhau giữa 3 phiên bản XC60, T8 Recharge, Inscription và R-Design. Mong rằng quý anh chị có thể lựa chọn một phiên bản nào đó phù hợp với nhà mình. Còn về giá bán được thống nhất tất cả các khu vực trên toàn quốc và chương trình khuyến mãi cũng vậy. Do Volvo tại thị trường Việt Nam chỉ có 3 showroom, một showroom tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ phục vụ những quý anh chị từ Nha Trang đổ vào Cà Mau. Phần còn lại sẽ phục vụ khu vực miền Trung và phần còn lại sẽ phục vụ khu vực miền Bắc. Thành ra nếu Khanh và anh chị mình có duyên, có nói chuyện với nhau thì nhà mình nhớ ủng hộ Khanh chỉ tiêu về xe
để Khanh được phục vụ cho mình từ lúc tư vấn xe cho đến lúc nhận xe nha. Cảm ơn quý anh chị luôn theo dõi các video của Khanh. Và Khanh cũng xin phép chia sẻ lại về chính sách bảo hành của Volvo là 3 năm hoặc 100.000 km tùy theo điều kiện nào đến trước. Quý anh chị cũng có thể là mua gói bảo hành mở rộng ra 5 năm để cho mình tăng thêm cái giá trị còn lại trên cái chiếc xe của mình đang sử dụng. Quý anh chị lưu ý giùm Khanh, trong vòng 3 năm sử dụng của chiếc xe được miễn phí bảo dưỡng. Quý anh chị không phải tốn bất kỳ một đồng nào về chi phí bảo dưỡng trên chiếc xe Volvo, những chiếc xe Volvo được phân phối chính hãng. Ngoài ra, đối với phiên bản T8 Recharge sẽ có thêm bộ pin, thì bộ pin đó là một cái vấn đề lo lắng của quý anh chị. Pin sẽ được bảo hành 8 năm. Trong 8 năm sử dụng, nếu có bất kỳ vấn đề lỗi cho pin sẽ được thay thế miễn phí. Sau 8 năm, nếu pin của quý anh chị chai bất kỳ một cell nào đó thì chúng ta chỉ cần thay từng cell pin, không phải thay cả bộ pin. Như vậy sẽ làm cho chi phí sử dụng của quý anh chị giảm xuống rất là nhiều so với nhiều hãng khác. Đó là những cái thông tin mà Khanh muốn gửi đến cho quý anh chị. Quý anh chị mua xe có thể liên hệ số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ gửi đến các thông tin chi tiết theo từng thời điểm cho quý anh chị được rõ. Giá thời điểm năm 2022 này, xe có tăng giá điều chỉnh so với những thời gian trước. Mong rằng quý anh chị luôn cập nhật bằng cách gọi điện số điện thoại của Khanh để Khanh gửi những thông tin mới nhất dành cho quý anh chị nha. Cảm ơn nhà mình luôn theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Bye bye.